Xin chào các bạn, chúng tôi đang có mặt ở trường đua Đại Nam, Bình Dương. Hôm nay chúng tôi sẽ lần đầu tiên đến đây để thử trải nghiệm xem đường track đua xe ở đây là như thế nào. Nghe nói về trường đua này đã rất là lâu rồi nhưng mà hôm nay mới có dịp để thử. Ở đây thì có rất là nhiều các đội đang tập luyện đua mô tô ở đây có cả đua xe go-kart nữa. Hôm nay mình sẽ thử vào mang xe của mình vào. Mặc dù xe của mình không phải là xe để chạy đường đua nhưng mà mình sẽ mang thử vào để chạy để luyện tay lái thôi, đúng không? Để trải nghiệm xem đường đua là như thế nào. Đây này, xin số 14, đây là khu vực của đội đua này, là đội đua 1312. Đấy, tay đua kia hơi kinh nhỉ, còn đây là cầu thủ của Atletico Madrid thôi, không phải tay đua. Kia mới là tay đua. Đấy, tay đua chuyên nghiệp chính của đội đua 1312. Xin chào. Cái này nó là ôi thôi rồi của pit stop, bố của chuyên nghiệp. Đây, đường đua Đại Nam, đây nhìn đi, khung cảnh xung quanh. Tôi với anh Khôi vừa làm vài vòng chạy đây rất là thích, nhưng mà tôi thấy có các bạn là vận động viên mà có vẻ là chuyên nghiệp ấy, vừa chạy rất là hay cho nên là tôi muốn ra hỏi thăm các bạn một tí. Chào em. Dạ em chào anh nè, em tên là Thiên Thư. Anh dạ. vừa thấy em chạy ở đây rất là hay, anh với bạn anh vừa mới đến đây trải nghiệm như là lần đầu tiên thử chạy ở đường track này. Dạ thì em có một nhóm anh em là làm việc ở đây với tên là Myra Academy Sài Gòn. Thì tụi em ở sân này chủ yếu là hướng dẫn cho những anh em chạy đường phố, đi tour đồ tốt hơn, hoặc là những anh em mà có sở thích muốn trở thành vận động viên đua xe thì mình sẽ đào tạo những kỹ năng đó. Và bên cạnh đó thì tụi em cũng có những dòng xe phân khối lớn để cho những anh chị vô đây mà chúng ta thuê xe để chạy track. Thì thông thường những anh chị cũng giống như anh lúc nãy vậy đó, chạy những chiếc xe rất là mắc tiền, sợ té rồi hư xe các kiểu thì có thể thuê dàn xe của tụi em để mà chạy. Tức là Thiên Thư là em là làm chuyên về mảng mô tô đúng không? Thế ở đây thì cả trong cái khu mà đường đua này thì là có những mình có thể chơi những trò gì? Thuê mô tô của em đó là một cái, bên kia kế bên đằng kia nữa là có go-kart. Go-kart. Rồi xong nữa sắp tới là bên trong nó có cho với gì jet-ski. Jet-ski, ok. Tức là nếu mà mình mà là người bên ngoài như bọn anh đến đây trải nghiệm là bọn anh có thể chơi ví dụ mang mô tô của bọn anh vào chạy này như bọn anh này, hay là thuê mô tô ở đây và nếu mà thuê được hướng dẫn luôn, có thể là được hướng dẫn luôn để mà chạy, hoặc là mình nâng cao kỹ năng chạy đường phố, hoặc là để chạy chuyên cho đường track. Cái đường track này là mình dài bao nhiêu hả em? Dạ đường track này là dài khoảng 2,2 cây, tổng chiều dài của nó khi mà đường dành cho mô tô chạy á. Có bao nhiêu đoạn cua? Cua thì trên map chúng ta sẽ thấy là rất là nhiều, nhưng mà thường những anh em chạy sân trong đây họ sẽ gọi là họ gộp những cua lại á, thì tụi em gọi đây là 10 cua. Đường Anh Đậm là đường dành cho xe mô tô. Đường Anh Đậm là dành cho xe mô tô. Mình xuất phát ở đâu? Đây. Xuất phát ở đây nè. Mình đang đứng ở đây đúng không? Dạ. Xuất phát rồi đây. mình ra đây. Ok. Ra đây. Đây là cua 1. Cua 1. Cua số 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10 là cua lớn này luôn. Ok. Còn go-kart là tới đây là mình chạy ở trên này. Ok. Tới đây nè, mình chạy go-kart là mình chạy đường nhạc. Em lăn em có chạy nữa không? Thì anh muốn kiểu chạy sau em có được không? Dạ được, ok. Như là em chắc là anh nhân bản nhà đầu tiên đúng không? Ok nhá.
rất phê. Cảm ơn em rất nhiều đã dẫn anh chạy. Một vấn đề mà đa số những người khi mà chạy tour, chạy ngoài phố đều gặp phải, có nghĩa là khi họ ôm cua tay phải, vô cua bên phải, thì cái người họ lại như thế này. Ghi đông bên tay phải mà cái người lại ngược tay trái, tay trái thì người lại ngược vậy. Và nãy anh cũng xảy ra hiện tượng đó, dẫn đến cái gác chân của anh đang bị đè xe quá, cái gác chân anh bị cạn. Thì lúc đó em mới mượn cái GoPro của anh để quay lại và để cho anh về nhà anh xem em biết. Ok. Đây là xe của nhóm. Dạ, xe của nhóm luôn. Thế à, là có những xe gì anh thấy? Mình đang có Exciter. Thì Exciter này được set up là theo phiên bản đua toàn bộ. Những dòng này tuy là 150 nhưng mà giá thì nó sẽ nhỉnh hơn cả những dòng phân khối lớn bên kia. Nhưng mà nó vẫn là 150 phân khối hay là bao nhiêu? 150, thay đổi về máy móc, dàn chân nè. Máy móc này kia là được làm lại hết. Cho nên là có thể 150 nhưng vẫn chạy thắng R3 hoặc là KTM 390. Bên đây là có R6. R6 này cũng là phiên bản GB luôn. Cho nên là không phải khách nào thuê cũng được. Thì tụi em vô, ví dụ như khách muốn book R6 thì tụi em sẽ đưa một chiếc R3 khách chạy. Tụi em xem khách biết chạy chưa. Biết chạy thì tụi em mới cho khách lên chiếc này. Cái này là cái mà em nói là mình có chống đổ các thứ thế gì? Thì những cái xe này đa số là để xe zin cho khách thuê, được làm chống đổ, số gãy lớp, mình sẽ đắp thuận lại theo cái trường đua này, mình sẽ chạy an toàn hơn. Còn máy thì vẫn là stock gì? Dạ đúng rồi. Thế này, ok. Rồi bên đây là chiếc GSX. Cái chiếc này hình như là lúc nãy xe em chạy lúc nãy đây đúng không? Dạ đúng rồi. Chiếc này là 150. 150 à? Thế là em chạy ghê đấy. Còn này là RC 390. KTM. Bên kia thì tụi em cũng còn một chiếc RC và một chiếc R3. Tụi em được làm thiết kế khung chống đổ bên ngoài á. Cho nên tại vì thường té thì đương nhiên lỗi đó là do khách tự chịu. Nhưng mà với những xe có chống đổ á, thì nó sẽ hạn chế hư hỏng thì khách sẽ an tâm hơn. Ví dụ như anh đang ôm cua mà anh tự nhiên bị trượt luôn thì nó đã có chống đổ, nó đỡ rồi. Chúng ta sẽ không mất cái khoản phí gì để làm lại. Trừ khi nào mà anh té hai sai lộn mèo xe thì đương nhiên nó hư hại nhiều hơn. Nếu mà anh thuê và anh tự chạy không cần hướng dẫn thì là như thế nào? Luôn. Còn nếu mà anh thuê mà có người hướng dẫn cho anh một buổi là như thế nào? Ví dụ như mà anh thuê mà không chạy, không cần người hướng dẫn là 1,7 triệu một buổi sáng hoặc là buổi chiều. Còn nếu như cả ngày thì giá sẽ ưu đãi hơn. Còn nếu anh có giáp rồi thôi, nếu không có giáp thì ở đây tụi em vẫn có full giáp, nó bảo hiểm găng tay dày cho mình thuê luôn. Còn phí hướng dẫn nếu mà thuê thì em sẽ tính thêm là tầm khoảng 900.000 một người một buổi. Ok, tức là nếu mà thuê xe là 1,7 triệu và phí hướng dẫn là 900.000 là khoảng độ 2,6 triệu đúng không? Là anh có một ngày anh được hướng dẫn và được chạy một cái xe như này. Đây nếu mà mình đăng ký theo khóa để học thì nó sẽ rẻ hơn. Ví dụ một khóa tầm khoảng 4 đến 5 triệu là 3 tháng. Cái xe này là xe để em chạy hay là xe để cho thuê? Xe để cho thuê luôn á. Ở đây đường này em có thể lên được khoảng bao nhiêu cái xe này? Khoảng 130 mấy, 140 à. Ok. Nếu mà bọn anh có nhóm 5-7 người gì đó mà anh muốn thuê một loại xe giống nhau để chạy như kiểu đua với nhau ấy thì cũng có luôn à? Dạ đúng rồi. Thì tụi em sẽ có KTM và Keio. KTM bao nhiêu một khối? KTM 390. KTM 390 giống kia, có 10 chiếc. Keio thì 150. Mini Keio anh có thể về và lên mạng search thử để xem. Kiểu dáng nó nhỏ nhỏ xíu xíu à. Nó cũng kiểu sport nhưng mà nó nhỏ. Nếu các bạn thích video này của chúng tôi, đừng quên nhấn nút like, hãy ấn nút đăng ký và ấn nút chuông để nhận được thông báo khi có những video mới. Tôi là Long, đây là Khôi. Bye bye. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.